Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì không thể chấp nhận được tư thế ngồi bá đạo của cô gái trẻ, tài xế taxi đã lén chụp một bức ảnh rồi đăng lên mạng xã hội. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện nay, taxi là một trong những phương tiện giao thông được nhiều người sử dụng nhất bởi sự thuận tiện, nhanh chóng và an toàn. Tuy nhiên, sự thuận tiện ấy đôi khi cũng gây ra không ít tình huống dở khóc dở cười, tiêu biểu như trường hợp dưới đây tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sự việc được cho là xảy ra hồi tháng 6 vừa qua trên một chuyến taxi ở Thái Lan. Khi đó, một nữ hành khách trẻ tuổi đã bắt một chiếc taxi để di chuyển. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô gái này mặc một chiếc áo thun màu xám và bên dưới mặc váy bò ngắn, xách thêm một túi đồ to. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chuyện sẽ chẳng có gì đáng nói nếu như không kể đến tư thế ngồi của cô gái này trên taxi. Cô gái hồn nhiên ngồi dạn chân trên taxi, bị tài xế chụp lại được. Vì quá bất ngờ và bức xúc với dáng ngồi của nữ hành khách, tài xế taxi đã nhân lúc dừng đèn đỏ, quyết định chụp một tấm ảnh tự sướng với cô gái phía sau. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong bức ảnh này, cô gái trẻ đang ngồi ở ghế sau và chăm chú xem điện thoại. Tuy nhiên, cô gái lại quên mất mình đang mặc váy, hồn nhiên ngồi dạn chân ra, thậm chí còn gác một chân lên ghế, vô cùng tự nhiên như ở nhà mình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chính tư thế ngồi bá đạo này đã khiến cô gái vô tình bị lộ hàng. Theo lời kể của tài xế taxi, nữ hành khách này đã bị lộ của quần lót lẫn vùng nhạy cảm. Không rõ cô gái đã ngồi trong tư thế đó bao lâu, tuy nhiên cảnh tượng vô cùng xấu hổ và phản cảm. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì quá ngại ngùng nên tài xế taxi đã không tiện nhắc nhở cô gái. Ngược lại, cô gái này cũng không hề biết điều, vẫn thản nhiên dạn chân dù biết mình đang ngồi trên xe của người lạ. Hình ảnh trên đã nhận về sự quan tâm lớn từ cộng đồng mạng Thái Lan. Hầu hết mọi người đều chỉ trích và lên án tư thế ngồi trên taxi quá bất lịch sự của nữ hành khách. Ngồi như vậy ở nhà đã phản cảm rồi, hơn nữa lại là trên taxi, không hiểu sao cô ta ngồi được như vậy trong khi đang mặc váy ngắn. Dù mặc váy hay mặc quần thì tư thế ngồi này vẫn không chấp nhận được, con gái bây giờ khác ngày xưa quá. Bên cạnh đó, một số người cũng cho rằng việc tài xế taxi chụp lén cô gái là bất hợp pháp, chẳng khác nào bôi nhọ danh dự của người khác. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Theo Khánh Hằng, dịch từ KNT, khám phá, bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.